Xin chào các bạn và chào mừng các bạn trở lại với những cái buổi livestream mỗi thứ 6 hàng tuần cùng với Ruby. Sau một vài tuần vắng mặt thì Ruby rất là hạnh phúc hôm nay lại được gặp lại các bạn như thế này vào một buổi tối thứ 6 và chúng ta sẽ tiếp tục gặp nhau trong mỗi tối thứ 6 từ nay trở về sau các bạn nhé. Trong một vài tuần vừa rồi Ruby không livestream mà gặp các bạn thế nào? Các bạn đều bình ổn, đều hạnh phúc, đều khỏe mạnh chứ? Ok, Ruby rất là vui được trở lại đây với các bạn như thế này. Nếu như các bạn đã nghe thấy Ruby nói rõ thì cho Ruby biết để chúng ta có thể bắt đầu nhé. Hôm nay thì Ruby trong cái buổi livestream này Ruby sẽ chia sẻ với các bạn một chủ đề rất là thú vị và có lẽ cũng rất nhiều người trong chúng ta quan tâm, đó là làm thế nào để có thể loại bỏ được sự trì hoãn và bắt tay vào hành động ngay. Ok, nếu như mà bạn có những cái ước mơ, những cái kế hoạch quan trọng muốn thực hiện nhưng mà dường như bạn không thể thúc đẩy bản thân mình để hành động, bạn luôn trì hoãn nó từ tuần này sang tuần khác, từ tháng này sang tháng khác, thậm chí từ năm này sang năm khác. Bạn phân vân làm thế nào để có thể tạo được động lực cho bản thân mình hành động, để những cái dự định, những cái ước mơ, những cái kế hoạch này không chỉ mãi mãi nằm trên giấy. Nếu như đó là bạn, nếu như đó là những cái phân vân trăn trở của bạn lúc này thì Ruby tin rằng cái buổi livestream hôm nay chính là dành cho bạn. Ruby sẽ chia sẻ với các bạn những cái bước, những cái cách để có thể loại bỏ được cái sự trì hoãn, để có thể bắt tay ngay vào hành động cho những cái kế hoạch, những ước mơ quan trọng của các bạn nhé. Ok, thì đó là nội dung mà chúng ta sẽ nói với nhau trong 15-20 phút tới. Ok, và đối với những bạn lần đầu tiên gặp Ruby, các bạn chưa biết Ruby là ai thì xin được giới thiệu. Ruby là một success coach và một chuyên gia nhân hiệu đang sống và làm việc tại Anh Quốc. Ruby giúp cho các phụ nữ khám phá ra được cái viên ngọc bên trong họ, dùng chính những cái trải nghiệm, những cái kiến thức, những cái kỹ năng của họ để tạo ra giá trị trao đi, làm giàu cho bản thân mình và làm đẹp cho cuộc sống xung quanh họ. Ok, vậy thì chúng ta sẽ đi ngay vào cái nội dung của cái buổi livestream hôm nay của chúng ta nhé. Đó là làm thế nào để có thể loại bỏ được sự trì hoãn và bắt tay ngay vào hành động cho những điều quan trọng của chúng ta. Thì trước hết chúng ta cần phải thẳng thắn với nhau một điều rằng chúng ta ai cũng có những ước mơ, ai cũng có những kế hoạch, những cái dự định, phải không nào? Thế nhưng sẽ không có một điều gì xảy ra nếu như chúng ta không hành động, phải không nào? Chúng ta có thể ước mơ những cái điều vô cùng tuyệt vời lớn lao, không ai có thể ngăn cản chúng ta điều đó. Thế nhưng nếu như chúng ta không tìm cách để có thể thúc đẩy bản thân mình hành động thì sẽ không có điều gì xảy ra cả. Ok, và hành động ở đây Ruby nói có nghĩa rằng không quan trọng là hành động lớn hay nhỏ, miễn là bạn luôn luôn take action, miễn là bạn luôn luôn ở cái trạng thái chuyển động, hành động như vậy nhé, để từng bước một tiến về phía cái ước mơ, cái dự định của bạn, đúng không nào? Thế thì điều đầu tiên mà Ruby muốn nói với các bạn ở đây đó là chúng ta cần phải hiểu rằng chúng ta không dám hành động. Tại sao chúng ta lại không dám hành động? Thế thì có rất nhiều lý do và một trong những cái lý do chính mà chúng ta không dám hành động đó các bạn, đó là bởi vì chúng ta lo sợ sẽ thất bại. Phải không nào? Chúng ta lo sợ rằng những cái công sức, thời gian, năng lượng chúng ta bỏ ra sẽ không đem lại cái kết quả chúng ta mong muốn. Nó sẽ là uổng phí. Rằng chúng ta nỗ lực đó nhưng mà mọi người sẽ không đón nhận chúng ta và rồi chúng ta sẽ thất vọng về bản thân mình và thậm chí bị chê cười. Ok? Thì chính những cái lo sợ thất bại đó khiến cho chúng ta dè dặt, khiến cho chúng ta chần chừ không dám hành động, phải không nào? Thế thì để có thể khắc phục được điều này, chúng ta cần phải hiểu rằng không có thất bại. Ok, vốn không có thất bại trong cuộc đời này. Những việc mà bạn đang làm, khi những việc mà các bạn đang làm lúc này chưa đem lại những cái kết quả ngay tức khắc như các bạn mong muốn đó, không có nghĩa là bạn đang thất bại. Ok, đơn giản là bạn chỉ đang ở trong một quá trình, một hành trình mà thành công sẽ ở phía sau, ở những cái bước tiếp theo của những cái nỗ lực hiện tại của bạn mà thôi. Ok, Ruby nhắc lại, việc các bạn chưa nhìn thấy ngay cái kết quả mình mong muốn không có nghĩa là bạn đang thất bại. Rất có thể thành công sẽ ở phía sau, ở những cái bước tiếp theo trên cái hành trình mà bạn đang đi mà thôi. Ok, thế thì để minh chứng cho điều này, Ruby chia sẻ với các một câu chuyện. Có thể các bạn đã nghe nhiều rồi nhưng Ruby nghĩ cũng sẽ rất tốt thôi nếu như chúng ta nghe lại nó một lần nữa. Thì đây là câu chuyện về cái phát minh ra chiếc bóng đèn của Thomas Edison, đúng không nào? Thế thì Thomas Edison đã làm 999 cái thí nghiệm hỏng, để đến lần thứ 1000 thì ông ta phát minh ra chiếc bóng đèn. Thế thì khi mà ông ta đã thành công rồi và ông ta được phỏng vấn thì người ta hỏi rằng làm thế nào để ông ta có lòng tin để mà tiếp tục đi như vậy sau quá nhiều những cái thất bại. Thì ông ta trả lời rằng không phải là ông ta đã thất bại 999 lần, mà đơn giản rằng cái phát minh ra chiếc bóng đèn này là cái phát minh có 1000 bước.
Và 999 bước đầu tiên đó là tiền đề để cho cái bước thành công cuối cùng ở cái lần thí nghiệm thứ 1000. Ok, thế thì nếu như hãy tưởng tượng xem, nếu như mà Thomas Edison dừng lại sau cái lần thứ 5, thứ 10, thậm chí lần thứ 900 thí nghiệm hỏng đi, thì chắc chắn giờ này Ruby và các bạn có thể cũng đang ngồi trong bóng tối rồi, phải không nào? Thì rất có thể chiếc bóng đèn đó đã không bao giờ được phát minh ra. Ok, thế thì qua cái câu chuyện này Ruby muốn nói cái điều gì với các bạn ở đây? Đó là cái nỗi sợ hãi luôn luôn tồn tại. Và cụ thể là cái nỗi sợ thất bại luôn luôn tồn tại trong chúng ta. Nó là bản năng của con người mình. Thế thì cái cách tốt nhất để mà chúng ta không cảm thấy sợ đó là gì các bạn biết không? Đó là hãy hành động. Hành động chính là thuốc giải độc cho sự sợ hãi. Chính thông qua hành động, cái sự sợ hãi đó sẽ dần dần biến đi. Ruby không nói rằng nó sẽ biến mất hoàn toàn. Nhưng mà khi các bạn bắt đầu hành động vào, tâm trí của các bạn, năng lượng của các bạn đang tập trung, đang dồn vào những cái thứ khác, các bạn cũng không còn quá nhiều tâm trí, quá nhiều thời gian để nghĩ đến những cái nỗi sợ hãi kia đâu. Ok, thế thì cách tốt nhất để chúng ta cảm thấy bớt sợ hãi đó là hãy hành động. Hành động chính là thuốc giải độc cho sự sợ hãi, được không nào? Ok, thế thì đó là điều đầu tiên Ruby chia sẻ với các bạn để có thể loại bỏ cái sự trì hoãn trong mình, để bắt tay vào làm những cái điều thực sự quan trọng với mình. Đó là hiểu rằng vốn không có thất bại. Ok, thành công chỉ là bước tiếp theo của những cái nỗ lực hiện tại đang chưa mang lại kết quả cho bạn mà thôi, được không nào? Thì đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai Ruby muốn chia sẻ với các bạn ở đây để giúp cho các bạn loại bỏ được sự trì hoãn đó là gì? Đó là hãy cụ thể hóa, chi tiết hóa mọi thứ. Ok, cụ thể hóa, chi tiết hóa mọi thứ là như thế nào? Ruby muốn các bạn hãy tự hỏi bản thân mình rằng điều tồi tệ nhất sẽ xảy ra nếu như mình quyết định làm việc này và làm ngay lúc này là gì? Đó là câu hỏi thứ nhất. Điều tồi tệ nhất sẽ xảy ra nếu như mình quyết định làm việc này ngay lúc này là gì? Ok, nào, câu hỏi thứ hai đó là điều tồi tệ nhất sẽ xảy ra nếu như mình không làm việc này và giữ nguyên mọi thứ như nó vốn có là gì? Ok, điều tồi tệ nhất sẽ xảy ra nếu như mình không làm việc này và giữ nguyên mọi thứ như nó vốn có. Thì điều tồi tệ nhất sẽ xảy ra là gì? Ok, thì Ruby muốn các bạn hãy viết tất cả những cái điều có thể xảy ra trong cả hai cái trường hợp kia, trong cả hai cái câu hỏi Ruby vừa chia sẻ với các bạn đó. Ok, hãy viết ra tất cả những điều bạn nghĩ rằng có thể xảy ra và để xem rằng hai cái viễn cảnh đó, viễn cảnh nào tồi tệ hơn? Viễn cảnh làm, hành động ngay bây giờ, hay viễn cảnh không làm và giữ nguyên mọi thứ như nó vốn có? Ok, thế thì khi mà các bạn có đầy đủ các chi tiết trước mặt bạn đó, cụ thể hóa, chi tiết hóa như vậy ở trên giấy viết ra thay vì chỉ hình dung ở trong đầu bạn, thì bạn sẽ có cơ sở để ra quyết định, đúng không nào? Quyết định cần phải được đưa ra dựa trên những cái cơ sở của những cái thông tin chi tiết cụ thể, phải không nào? Chứ không phải là một cái mớ hỗn độn ở trong đầu mình, đúng không? Thế thì bằng cái cách tự hỏi bản thân mình như vậy và vẽ ra hai cái viễn cảnh đó, điều tồi tệ nhất có thể xảy ra trong cả hai trường hợp đó là gì? Bạn sẽ có một cái cơ sở để quyết định, phải không nào? Xem là việc làm hay không làm, cái nào sẽ tồi tệ hơn. Ok, và chắc chắn bạn sẽ thấy rằng đa phần, ngay cả trong những trường hợp tồi tệ nhất, mọi thứ cũng không tệ như bạn tưởng tượng đâu. Ok, mọi thứ cũng không tệ như bạn tưởng tượng đâu, khi bạn cụ thể hóa, chi tiết nó, hóa nó ra như vậy, được không nào? Ok, vậy thì khi bạn đã làm được cái bước này rồi, đã vẽ ra được hai cái viễn cảnh đó rồi, Ruby muốn các bạn đi thêm một bước nữa, đi xa thêm một bước nữa, đó là bên cạnh mỗi những cái điều mà bạn nghĩ có thể xảy ra đó, hãy viết ra một vài những cái giải pháp mà ngay lúc này bạn có thể nghĩ ra để có thể khắc phục được. Ok, thì khi mà bạn động não và nghĩ ra ngay những cái giải pháp ở bên cạnh mỗi những cái điều tồi tệ có thể xảy ra đó, thì bạn sẽ nhận thấy rằng mọi thứ luôn luôn có cách giải quyết. Mọi thứ luôn luôn có cách giải quyết. Quan trọng là bạn cần rõ ràng, bạn cần sáng rõ, cần chắc chắn, thay vì để tất cả mọi thứ chỉ là một cái mớ lo lắng mông lung ở trong tưởng tượng của mình, đúng không nào? Hãy đem tất cả những gì trong đầu mình ra, để nó xuống giấy. Ok, khi mọi thứ cụ thể rõ ràng trước mắt bạn rồi, mọi quyết định nó sẽ tự hiện ra trước mắt bạn mà thôi. Ok, lý do chúng ta dùng rằng, lý do chúng ta chần chừ là bởi vì tất cả mọi thứ bạn đang để nó rối ở trong đầu mình. Ok, thế thì bằng cái cách đặt hai cái câu hỏi, vẽ ra hai cái viễn cảnh đó, như Ruby nói, bạn sẽ có một cái bức tranh toàn diện cụ thể ngay trước mặt bạn, và bạn sẽ ra quyết định dựa trên cái sự cụ thể rõ ràng chi tiết đó, được không nào? Ok, thế thì đây là cái bước thứ hai, cái cách thứ hai để các bạn có thể loại bỏ được sự trì hoãn và hành động ngay cho những gì thực sự quan trọng, thực sự ý nghĩa cho cuộc sống của bạn.
đúng không nào? Chúng ta đều có một cái thời gian sống rất là hữu hạn trong cuộc đời này, phải không nào? Thế thì có lẽ sẽ rất là uổng phí nếu như chúng ta bỏ phí những cái thời gian đó vào cái việc dùng rằng, vào cái việc trì hoãn, đúng không nào? Thay vào đó, nếu như chúng ta có thể hành động và hành động ngay cho những cái điều thực sự ý nghĩa với mình, hãy thử tưởng tượng ra xem bao nhiêu điều tuyệt vời chúng ta có thể làm được trong cái khoảng thời gian hữu hạn chúng ta có mặt trong cái cuộc đời này, đúng không nào? Ok, vậy thì Ruby rất là khuyến khích và động viên các bạn hãy làm cái việc này. Ok, hãy cụ thể hóa, chi tiết hóa mọi thứ trên giấy ra như vậy để bạn có được cái sự rõ ràng để hành động. Ok, thì đó là cái bước thứ hai, cái điều thứ hai Ruby chia sẻ với các bạn. Một điều thứ ba nữa Ruby chia sẻ để giúp cho các bạn có thể bắt tay vào hành động ngay nhé, loại bỏ được sự trì hoãn, đó là gì? Đó là hãy bắt đầu trước khi bạn sẵn sàng. Ok, Ruby nhắc lại, hãy bắt đầu trước khi bạn sẵn sàng. Một trong những cái lý do mà Ruby nghe nhiều nhất trong công việc của mình, Ruby tiếp xúc với rất nhiều người mỗi ngày. Ok, lắng nghe câu chuyện của họ, định hướng cho họ, cố vấn cho họ. Ruby tiếp xúc với rất nhiều người. Thì một trong những lý do mà Ruby nghe thấy nhiều nhất khi một ai đó không làm được một cái việc gì quan trọng đối với họ, thì lý do đó luôn luôn là mình chưa thật sự sẵn sàng. Mình cảm thấy mình chưa sẵn sàng, mình cần thêm cái này, mình cần thêm cái kia, mình cần thêm thời gian, mình cần thêm sự chuẩn bị. Ok, và cứ như thế, những cái kế hoạch của họ vẫn mãi mãi nằm trên giấy, vẫn mãi mãi nằm trong đầu họ. Ok, thế thì thực tế là thế này các bạn ạ. Nếu như các bạn đợi đến khi mình thực sự sẵn sàng rồi mới làm một việc gì đó, thì cái thời điểm đó sẽ không bao giờ xảy ra. Tại sao? Không bao giờ sẽ có một cái khoảnh khắc mà các bạn có thể tự tin 100% nói rằng mình đã sẵn sàng. Ok, sẽ không bao giờ chúng ta có một cái khoảnh khắc chúng ta có thể hét lên rằng mình đã 100% sẵn sàng rồi. Ok, chúng ta luôn luôn có những cái lý do, những cái cớ. Chúng ta nghĩ rằng khi có nó chúng ta sẽ tự tin hơn, khi có nó chúng ta sẽ sẵn sàng hơn. Ví dụ khi chúng ta có thêm bằng cấp, có thêm chứng chỉ, học thêm kỹ năng, ngoại hình chúng ta như ý hơn, khả năng nói trước đám đông của chúng ta xuất sắc hơn, chúng ta có những cộng sự giỏi hơn, vân vân và vân vân. Chúng ta luôn tìm ra rất nhiều những cái cớ, những cái lý do như vậy để thuyết phục mình rằng mình chưa thực sự sẵn sàng, và cái điều tốt nhất ở đây là hãy chờ đợi thêm. Ok, thế nhưng mà nếu như bạn quyết định chờ đợi như vậy đó bạn ạ, thì bạn sẽ phải chờ đợi cả đời. Bạn sẽ phải chờ đợi cả đời. Ok, nếu như bạn đợi đến lúc có tất cả mọi điều kiện đầy đủ như vậy mới làm một điều gì đó, bạn sẽ phải chờ đợi đến hết đời đó. Ok, và Ruby tin chắc chắn rằng các bạn không muốn điều đó, phải không nào? Không muốn đợi đến hết cuộc đời này mới làm những cái điều thực sự ý nghĩa và quan trọng với mình, phải không nào? Vì thế hãy bắt đầu trước khi bạn sẵn sàng. Ok, đây là một điều vô cùng tuyệt vời, một cái key mà các bạn quan sát những người xung quanh bạn, những người thành công, những người đạt được những cái thành tựu lớn trong cuộc sống của họ và trong thế giới này, thì Ruby dám chắc với các bạn một điều rằng họ đều là những người bắt đầu trước khi họ sẵn sàng. Trước khi họ sẵn sàng. Và có lẽ đợi đến khi chúng ta sẵn sàng rồi mới bắt đầu, các bạn, rất có thể chỉ là một cái cớ cho sự trì trệ. Rất có thể chỉ là một cái cớ cho sự trì trệ. Vì thế Ruby muốn động viên, muốn khuyến khích và thậm chí muốn thách thức các bạn. Hãy bắt đầu trước khi các bạn sẵn sàng. Ok, bất kể lúc này ước mơ trong các bạn là gì, kế hoạch các bạn muốn làm là gì, những dự án các bạn ấp ủ là gì, hãy cho mình một cái sức mạnh để nói rằng mình sẽ bắt đầu trước khi mình sẵn sàng. Ok, và thực tế là chính thông qua việc bắt đầu, chính thông qua việc hành động, các bạn từng bước dần dần trở nên sẵn sàng hơn. Ok, ngồi đó suy nghĩ chờ đợi để mình sẵn sàng, có lẽ điều đó sẽ không xảy ra đâu. Ok, mọi điều tuyệt vời chỉ xảy ra thông qua việc chúng ta hành động mà thôi. Ok, vậy thì hãy nhớ rằng cái điều thứ ba để loại bỏ được sự trì hoãn ở đây, đó là luôn nhắc nhở mình rằng hãy bắt đầu trước khi mình sẵn sàng, được không nào? Ok, vậy thì đó là điều thứ ba mà Ruby muốn chia sẻ với các bạn ở đây. Điều thứ tư, chúng ta sẽ đi đến điều thứ tư nhé. Ruby đã nhìn thấy rất nhiều những cái comment của các bạn đang theo dõi, rất là tuyệt vời. Cảm ơn các bạn ở đây, cảm ơn các bạn đã dành thời gian với Ruby vào một buổi tối thứ Sáu như thế này, và rất là hạnh phúc. Thực ra một trong những việc làm Ruby rất yêu thích đó là được xuất hiện như thế này để chia sẻ với các bạn, đơn giản chỉ để gặp gỡ các bạn, được nhìn thấy các bạn và đọc những cái comment của các bạn như thế này. Đối với Ruby đã là một cái việc làm rất là ý nghĩa rồi, và đó cũng là lý do mà Ruby mặc dù rất bận nhưng vẫn luôn cố gắng thu xếp thời gian, có thể chỉ là 15-20 phút thôi, để vào đây gặp gỡ với các bạn như thế này. Bởi vì Ruby chỉ muốn các bạn biết một điều rằng Ruby rất là trân trọng các bạn, trân trọng việc các bạn dành thời gian để theo dõi Ruby và
đón nhận những cái giá trị mà Ruby chia sẻ. Ok, bởi vì nếu như không có các bạn thì có lẽ công việc của Ruby làm cũng sẽ không có ý nghĩa, đúng không nào? Bởi vì nếu không có người đón nhận thì những giá trị trao đi nó cũng không có tác dụng, phải không nào? Vì thế nhân đây Ruby muốn được cảm ơn các bạn và muốn các bạn hiểu một điều rằng Ruby vô cùng yêu mến và trân trọng các bạn nhé. Trân trọng cái niềm tin, trân trọng cái việc các bạn đang đầu tư thời gian ở đây cùng với Ruby như thế này. Đây là một cái điều rất là quý giá. Ok, vì thế rất là cảm ơn các bạn. Ruby sẽ đi vào cái bước thứ tư nhé, cái điều thứ tư mà Ruby muốn chia sẻ với các bạn. Đây là một cái key rất quan trọng, một cái kỹ năng rất là quan trọng để giúp cho các bạn loại bỏ được cái sự trì hoãn. Đó là gì? Đó là Ruby muốn các bạn hãy hiểu rằng đừng cố gắng xây thành Rome chỉ trong một ngày. Đừng cố gắng xây thành Rome chỉ trong một ngày. Tại sao Ruby lại nói như vậy? Là bởi vì trong tiếng Anh nó có một cái câu nói, đó là thành Rome không chỉ được xây chỉ trong một ngày, phải không nào? Ok, ý của câu này có nghĩa rằng mọi việc đều cần phải có một quá trình, đều cần phải có thời gian, từng bước, quy trình thì mới có thể hoàn thành được, đúng không nào? Yeah. Thế thì một trong những cái lý do nữa mà khiến cho các bạn trì hoãn đó là các bạn bị choáng ngợp. Khi mà nghĩ tới một cái khối lượng công việc khổng lồ, khi mà nghĩ tới một cái ước mơ, một cái dự án to lớn và các bạn cảm thấy không biết là mình phải bắt đầu từ đâu. Và rất có thể là bạn cũng không bắt đầu luôn. Bởi vì choáng ngợp, không biết mình phải bắt đầu từ đâu và kết quả là các bạn không bắt đầu luôn. Ok, thế thì để giúp cho các bạn vượt qua được cái cảm giác choáng ngợp này nhé, để có thể hành động, thì Ruby lại kể cho các bạn nghe một cái nguyên tắc khác nữa rất là thú vị. Và Ruby đã chia sẻ cái nguyên tắc này cho một cái nhóm các bạn học viên mà Ruby coach trong cái chương trình riêng của Ruby, đó là chương trình thiết kế cuộc đời. Thì Ruby đã chia sẻ với các bạn câu chuyện này hôm thứ Tư, đúng không nào? Thì hôm nay nhân cái đề tài này nó liên quan cho nên Ruby sẽ chia sẻ lại với các bạn. Thì đó là một cái nguyên tắc 25 năm của tỷ phú Warren Buffett. Ok, các bạn ở đây chắc rất nhiều người biết về tỷ phú Warren Buffett rồi, đúng không nào? Thì ông có một cái nguyên tắc 25 năm. Nguyên tắc đó là như thế nào? Và tại sao nó lại liên quan đến cái câu chuyện trì hoãn của chúng ta ở đây hôm nay? Thế thì Ruby sẽ kể cho các bạn nghe câu chuyện đó nhé. Thì có một lần cái người phi công riêng của tỷ phú Warren Buffett tới tìm ông và chia sẻ với ông về những cái trăn trở trong sự nghiệp của anh ta. Anh ta muốn thay đổi công việc để bắt đầu một cái gì mới. Bắt đầu một cái, có thể là một cái hướng đi mới trong cuộc đời của mình, một cái sự nghiệp mới. Thế nhưng mà anh này không biết phải bắt đầu hành động như thế nào, không biết phải đi những cái bước nào đầu tiên cho một cái sự chuyển đổi rất là lớn như thế này. Thế thì anh ta tìm đến Warren và xin lời khuyên. Thế thì khi này Warren mới nói anh ta rằng là anh hãy viết ra cho tôi 25 điều quan trọng nhất trong cuộc đời của anh lúc này. Okay. 25 điều quan trọng nhất trong cuộc đời của anh lúc này. Thế thì anh này viết ra một cái danh sách dài như vậy, 25 điều. Sau đó Warren Buffett nói với anh ta rằng ok, vậy bây giờ anh hãy chọn cho tôi 5 điều quan trọng nhất trong số 25 điều anh vừa viết ra kia. Okay. Thế thì anh này sau một hồi đắn đo, cân nhắc lựa chọn thì cũng đánh dấu được 5 cái điều quan trọng nhất. Ok. Thế thì Warren Buffett mới hỏi anh ta rằng ok, vậy giờ cậu sẽ làm gì với 20 điều còn lại ở trong cái danh sách kia? Ok, cậu chọn được 5 điều rồi, vậy 20 điều còn lại cậu sẽ làm gì với chúng? Thế thì khi này anh này nói tôi hiểu nó không phải là những cái ưu tiên cấp thiết nhất với tôi lúc này, nên tôi sẽ tập trung vào 5 cái điều kia trước. Thế nhưng tôi cũng sẽ lưu tâm về 20 điều này, để khi nào có thời gian, có cơ hội thì tôi cũng sẽ tranh thủ để nghĩ nó, xây dựng nền tảng cho nó từng chút một, để đến khi nào mà tôi có điều kiện thì tôi đã có một cái nền tảng nhất định cho 20 điều này. Thế thì các bạn có biết Warren Buffett nói gì với anh phi công này không? Warren Buffett nói rằng cậu hãy vứt ngay 20 cái điều kia vào giọt rác cho tôi. Ok, nó là kẻ thù của cậu cho đến khi cậu hoàn thành được 5 điều quan trọng nhất kia. Các bạn hiểu Ruby nói không? Cậu hãy vứt 20 cái điều này vào giọt rác và coi chúng là kẻ thù của cậu cho đến khi cậu hoàn thành được 5 điều quan trọng nhất kia. Tại sao lại như vậy? Ở đây rất là sâu xa các bạn ạ. Nhé. Khi các bạn tập trung vào 25 điều, thực ra các bạn không tập trung vào bất cứ điều nào cả. Ok, ngạn ngữ Anh có một câu, khi bạn chạy theo 2 con thỏ thì bạn sẽ không bắt được con nào cả, đúng không nào? Yeah. Thế thì tương tự ở đây, điều Warren Buffett nói cũng vậy thôi. Khi mà bạn cố gắng tập trung vào 25 điều, thực ra bạn không tập trung vào bất cứ điều nào cả. Ok, nếu một điều gì đó không phải là tối quan trọng với bạn lúc này, hãy bỏ nó sang một bên. Ok, hãy quên nó đi cho đến khi bạn hoàn thành được những cái điều quan trọng nhất bạn cần làm lúc này. Hãy nhớ rằng sự phân tán tư tưởng các bạn là kẻ thù cho sự phát triển. Okay? Sự phân tán tư tưởng là kẻ thù cho sự phát triển.
Vì thế luôn luôn có thứ tự ưu tiên trong mọi việc, tập trung hành động cho những gì quan trọng nhất vào lúc này. Và khi bạn hoàn thành xong được những cái điều quan trọng nhất vào lúc này, lúc đó hãy nghĩ đến những cái việc tiếp theo. Nhưng tuyệt đối không làm tất cả mọi việc cùng một lúc. Tập trung phân tán tư tưởng vào 25 điều cùng một lúc, bạn sẽ không đi đến đâu cả. Ok, bạn sẽ không đi đến đâu cả. Vì thế ngay lúc này đây, hãy nghĩ về cái việc mà bạn đang muốn làm. Hãy nghĩ về cái ước mơ, cái dự án, cái sứ mệnh, cái project mà các bạn đang ấp ủ. Và hãy xác định cho mình 3 cái việc mà bạn có thể bắt tay làm ngay lúc này để có thể xuất phát. Ok, để có thể vượt qua được cái vạch xuất phát. 3 cái việc quan trọng nhất, cụ thể nhất bạn có thể làm ngay lúc này là gì? Có thể là những việc nhỏ thôi cũng được nha, có thể là việc nhỏ thôi cũng được, nhưng quan trọng lại xác định ra những cái việc quan trọng nhất các bạn làm lúc này và tập trung hoàn thành chúng. Tập trung hoàn thành chúng. Khi bạn làm xong đó rồi, thì sẽ đi đến những cái bước tiếp theo, được không nào? Hãy tập trung vào làm thật tốt 3 cái điều quan trọng nhất mà bạn cho rằng là cái thứ tự ưu tiên số 1 của bạn lúc này. Sau đó chuyển sang những bước tiếp theo. Thay vì trong đầu bạn có danh sách cả 25 điều bạn cần phải làm, 25 bước bạn cần phải đi, và cuối cùng bạn sẽ không bước một bước nào cả. Ok, cái sự choáng ngợp, cái sự phân tán tư tưởng là kẻ thù cho sự phát triển của bạn. Ok, vậy thì hãy từng bước nhỏ xác định ra cái thứ tự ưu tiên cho mình và làm từng việc một lúc. Làm xong việc này, các bạn hoàn toàn có thể bước đi những bước tiếp theo, được không nào? Ví dụ như bạn muốn trở thành Ruby không biết cái ước mơ, cái mục đích quan trọng nhất của bạn lúc này là gì. Ruby lấy ví dụ, mục đích của bạn, cái việc bạn muốn làm lúc này là trở thành một người truyền cảm hứng. Ok, thế thì hãy xác định cho bản thân mình rằng 3 cái việc đầu tiên, 3 cái hành động đầu tiên mình có thể làm ngay lúc này để có thể đến gần hơn với cái ước mơ kia là gì, và tập trung làm tốt 3 cái điều đó. Ok, sau đó từ cái việc hoàn thành 3 cái điều đó rồi, nó sẽ tạo cho bạn một cái đà, một cái quán tính để bạn đi những cái bước tiếp theo, đúng không nào? Và hiển nhiên một cái điều rằng khi tập trung vào làm 3 điều bao giờ cũng dễ hơn là tập trung vào làm 25 điều, phải không các bạn? Ok, thế thì hãy nhớ rằng thành Rome không chỉ được xây chỉ trong một ngày. Ok, chia cái hành trình của mình ra thành từng những cái bước nhỏ và xác định những cái điều quan trọng nhất trong từng bước một và tập trung làm thật tốt chúng. Được không nào? Sau đó sẽ đi những cái bước tiếp theo. Vậy thì Ruby đã chia sẻ với các bạn 4 cái bước, 4 cái cách để giúp cho bạn loại bỏ được cái sự trì hoãn và bắt đầu hành động ngay để biến những cái mong muốn của các bạn thành hiện thực. Ok, Ruby biết trong các bạn đều có những cái mong muốn rất tuyệt vời, những cái dự án kỳ diệu đang được thai nghén mà thế giới này cần phải được thấy. Bởi vì Ruby biết rằng khi các bạn thực hiện những ước mơ của mình, nó sẽ tạo ra những cái giá trị rất là tốt đẹp cho thế giới xung quanh này, phải không nào? Thế thì bằng cách hiện thực hóa ước mơ của mình, các bạn cũng làm cho cái thế giới xung quanh các bạn trở nên tốt đẹp hơn. Vì thế, việc các bạn thực hiện ước mơ của mình, việc các bạn hành động vì những điều các bạn tin tưởng không chỉ là trách nhiệm của bạn, mà có lẽ nó còn là trách nhiệm của bạn đối với thế giới này nữa, phải không nào? Nó còn là những cái tác động tuyệt vời bạn mang đến cho thế giới này nữa. Vì thế, cái việc loại bỏ sự trì hoãn, bắt tay vào hành động để thực hiện nó quan trọng lắm, không chỉ cho riêng bạn mà còn cho cả cái thế giới xung quanh các bạn, phải không nào? Vì thế, hãy xem lại cái livestream này nếu như các bạn cần, tập trung vào 4 cái bước mà Ruby vừa chia sẻ với các bạn để từng ngày, từng giờ hành động để biến cái ước mơ của mình thành hiện thực. Ok, loại bỏ sự trì hoãn qua một bên, liên tục hành động để biến những cái ước mơ, những cái dự định, những cái sứ mệnh cao cả của các bạn trở thành hiện thực, phải không nào? Và trong phần comment hãy chia sẻ cho Ruby một điều mà các bạn muốn làm và đã muốn làm rất lâu rồi, nhưng các bạn liên tục trì hoãn cho đến tận bây giờ. Ok, chia sẻ một cái điều mà bạn liên tục trì hoãn cho đến tận bây giờ, và sau cái livestream này thì bạn sẽ bắt đầu làm gì ngay? Sau cái video này với Ruby các bạn sẽ làm điều gì ngay? Một vài hành động nhỏ thôi cũng được, nhưng mà cái key ở đây là chúng ta cần phải hành động, cần phải take action, đúng không nào? Thế thì những cái action nhỏ mà các bạn sẽ làm, những hành động nhỏ mà các bạn sẽ làm ngay sau cái livestream này với Ruby là gì? Hãy chia sẻ trong phần bình luận nhé. Hãy chia sẻ, Ruby rất là mong sẽ được đọc để hiểu hơn về những cái mong muốn của các bạn và những cái bước mà các bạn sẵn sàng làm để biến cái ước mơ đó thành hiện thực, được không nào? Ok, một lần nữa Ruby rất là cảm ơn và rất là hạnh phúc được ở đây với các bạn như thế này. Ruby sẽ gặp lại các bạn vào thứ 6 tuần sau. Chúng ta sẽ gặp nhau vào mỗi thứ 6 trong nhóm đánh thức viên ngọc trong bạn. Nếu như bạn chưa tham gia vào nhóm này thì Ruby rất là khuyến khích các bạn hãy tham gia, bởi vì đây là nơi mà Ruby chia sẻ rất nhiều những cái giá trị hàng ngày. Và mỗi một tuần Ruby xuất hiện với các bạn vào thứ 6. Và đây là một cái cộng đồng
của những con người rất là tích cực, những con người mong muốn phát triển bản thân mình lên, những con người mong muốn đem những cái giá trị của mình để cống hiến cho cuộc sống, cho thế giới quanh họ. Vì thế nếu như bạn đang tìm một ngôi nhà, một cộng đồng để thuộc về với những cái con người mà chia sẻ những cái giá trị giống như bạn đó, thì Ruby rất là vui mừng sẽ được chào đón các bạn đến với cái ngôi nhà đánh thức viên ngọc trong bạn. Ok, nếu như các bạn không biết cách tham gia nhóm thì đơn giản hãy tìm kiếm cụm từ đánh thức viên ngọc trong bạn ở trên Facebook và hãy xin đăng nhập. Ok, Ruby mong chờ được chào đón các bạn tới với cái ngôi nhà chung này. Và Ruby sẽ trở lại đây với các bạn vào thứ 6 tuần sau. Chúc các bạn một cuối tuần thật hạnh phúc nhé. Tạm biệt các bạn.